Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bánh chưng, bánh tét ngày Tết không thể thiếu những món ăn kèm như củ cải ngâm để ăn kèm nè. Bánh chưng nhạt ăn kèm với món củ cải ngâm mặn mặn ngọt ngọt vô cùng hợp luôn đó các bạn. Ngày thường món ăn này mình có thể ăn kèm với cơm, với cháo trắng nữa. Hôm nay mình làm củ cải ngâm đặc biệt không cần nước mắm, chỉ đường và muối. Công thức này là của chị bán hàng Tết đã truyền lại. Gần Tết là một hũ lớn, bảo quản ăn cả năm luôn. Tiện lắm. Cách làm rất đơn giản nhưng thơm ngon vô cùng luôn. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm củ cải ngâm đường ngon thì các bạn chọn những củ cải da ngoài trắng, láng, cầm cứng chắc, nặng tay. Như vậy bên trong sẽ giòn và không bị xốp nha. Mình rửa thật sạch bên ngoài củ cải luôn vì mình sẽ không gọt vỏ. Để nguyên lớp vỏ này sẽ giúp cải giòn, dai, ăn ngon hơn. Mình chỉ gọt sơ bỏ đi những chỗ nào có rễ nhiều hoặc là phần vỏ nó bị thâm thôi nha. Củ cải này mình cắt bỏ phần đầu và đuôi, sau đó cắt thành những khúc chiều dài khoảng 1 ngón tay. Như vậy là vừa ăn nè các bạn. Sau đó thì mình chẻ thành những thanh dài. Lưu ý là mình cắt dày một chút, bề dày nó khoảng 1,5 cm ha. Sau khi phơi khô, cải teo lại nữa là vừa nha các bạn. Không cắt quá nhỏ, củ cải sau khi ngâm sẽ bị vụn và giảm đi độ giòn đó. Sau khi chẻ xong thì mình cho qua một cái thau lớn. Với mỗi ký cải đã sơ chế, mình trộn vào khoảng 45 gam muối, tương đương 1 muỗng canh vung muối biển nha. Mình dùng muối biển, muối hạt đó nha các bạn. Mình xóc lên cho cải ngấm đều muối và để đây trong khoảng 6 tiếng. Sau 6 tiếng, mình thấy cải đã ngấm muối rồi. Cải bây giờ đã mềm dẻo hơn và bớt đi mùi hăng rồi nè các bạn. Rồi mình đổ cải ra một cái rổ, vắt cho ra bớt nước. Bây giờ mình sẽ đem phơi củ cải này nha. Vắt bớt nước muối, sau đó xếp ra tràn hay là khay để phơi cho cải héo bớt nha. Lưu ý là làm theo cách này mình không rửa lại mới đúng cách nha các bạn. Công thức này không có thêm nước mắm và lượng muối vừa phải nên cũng không sợ mặn đâu nha. Mình phơi 1 ngày nắng hoặc tùy theo nắng, các bạn canh cho cải héo còn khoảng 50 đến 60% là được ha. Lưu ý là đừng phơi cải quá khô, cải sẽ lâu thấm và ăn bị dai đó các bạn. Bạn nào có lò sấy thì mình có thể sấy trong lò ở nhiệt độ 122 độ F, khoảng 50 độ C trong 6 tiếng nha. Bây giờ mình nấu nước đường để ngâm cải. Cho vào nồi 500 g đường. $300ml nước. Khuấy tan và nấu cho hỗn hợp này sôi lên. Mình dùng đường nâu hay là đường vàng cho củ cải sau khi ngâm có màu đẹp mắt nha. Nếu bạn không có đường vàng thì mình có thể cho 2 muỗng canh đường vào trước. Rồi mình nấu cho đường nó chuyển màu caramel thì mình cho nước và lượng đường còn lại vào. Khuấy tan nấu sôi là được ha. Sau đó tắt bếp và mình chờ nước đường này nguội còn khoảng 4 đến 50 độ C là mình đổ cải vào được rồi ha. Củ cải mình đã phơi sau 6 tiếng rồi. Cải đã héo, mềm, vẫn còn độ ẩm, dẻo như thế này nha các bạn.
cải sau khi phơi thì mình cân lại còn 500 gram. Tiếp theo mình chuẩn bị một hũ thủy tinh sạch nè. Mình rửa và sấy trong máy rửa chén, hoặc là các bạn có thể phơi nắng, bảo đảm hũ diệt khuẩn thì ngâm mới để được lâu nha. Cho hết cải vào hũ nè. Đổ nước đường vừa nấu lúc nãy vào. Lưu ý là mình để nước đường còn nóng khoảng 4 đến 50 độ C nha. Nhiệt độ ấm sẽ giúp cải thấm nhanh hơn. Đừng đổ vào cải lúc còn nóng sẽ làm chín cải nha các bạn. Mình không cho kèm tỏi ớt vì muốn bảo quản được lâu hơn đó. Sau khi ngâm nếu mà muốn ăn tỏi ớt thì các bạn trộn thêm vào nha. Bảo quản hũ cải ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng mặt trời trực tiếp. Mình để từ 5 đến 7 ngày sau là ăn được rồi đó các bạn. Sau 4 đến 5 ngày, cải ngấm và bắt đầu ra bớt nước muối trong cải. Mình đổ cái phần nước ngâm này ra và đun sôi lại. Hớt bọt và để nguội bớt rồi mình đổ lại vào hũ nha. Mình làm kỹ bước này để bảo quản hũ cải được ngâm lâu hơn. Làm đúng như vậy bảo đảm ăn qua 2 Tết luôn vẫn còn giòn ngon nha các bạn. Bước này mình làm thêm cho kỹ, các bạn có thể bỏ qua cũng được. Đây là thành phẩm của cải ngâm đường của mình. Củ cải bây giờ nở hơn nhờ ngấm đều nước đường và có màu vàng nhẹ hấp dẫn. Mình cắt nhỏ tỏi ớt và trộn vào ăn kèm cho thêm hấp dẫn nè. Đặc biệt là củ cải có độ mặn ngọt rất hài hòa, dễ ăn, vừa vặn để ăn với bánh chưng bánh tét, rất ngon luôn đó các bạn. Mùi cải thơm tự nhiên, rất dễ chịu, hoàn toàn không bị mùi hăng hay nồng, mùi nước mắm như là những cách ngâm khác. Cùng vào bếp làm món này liền để ăn Tết nha. Chúc các bạn thành công và gia đình thưởng thức thật ngon miệng nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.